Cô bác anh chị và các bạn mình nghe nè. Cái lớp vỏ này nó giòn thật sự luôn. Nghe tiếng này chưa, rất là thích. Nhưng mà khoan, nhìn bên trong nè. Nó dẻo kêu sợi luôn. Đây không phải là bánh bình thường đâu. Cái bánh này nó đang làm mưa làm gió trên mạng xã hội. Đặc biệt là ở giới trẻ Hàn Quốc đang cực kỳ thích cái món này. Bởi vì nó vừa ngon vừa lạ. Và cũng chính là nó đang gây tranh cãi về cái nguồn gốc giữa cái quốc gia nào đã có cái bánh này đầu tiên đó. Nhưng mà thứ sốc nhất đó là không cần máy. Mình chỉ cần 2 phút trộn bột là xong. Con nít cũng làm được. Nhưng mà nếu mình làm sai một bước đó, thì nó sẽ không có bao giờ ra được đúng kiểu ở ngoài giòn, dẻo ở bên trong như thế này. Bây giờ mình khuyên chia sẻ cho cô bác anh chị em và các bạn mình cùng làm. Do là làm rất là nhanh cho nên trước tiên mình đi làm nóng lò nướng. Mình sẽ để cái khay vô chính giữa lò, tức là tầng thứ 3 tính từ trên xuống hoặc là từ dưới lên. Lò mình mở chức năng bake, tức là 2 lửa trên và dưới cùng lúc. Mình để 180 độ C, làm nóng trong vòng từ 10 cho đến 12 phút, tức là 356 độ F. 2 cái trứng gà. Nếu mà trứng nhỏ thì mình sẽ lấy 2 trứng luôn. Còn nếu mà trứng lớn thì mình sẽ lấy 1,5 trứng, tức là cái trứng này sau khi Vành Khuyên đập ra và cân được nó 54 gram thì mình lấy 1,5 trứng là 70 gram. Nhớ là mình có thể trộn đều, sau đó mình lấy thì nó đều lòng đỏ với lòng trắng hơn. Tùy theo mình ăn ngọt nhiều hay ít thì mình cho dao động từ 100 cho đến 120 gram đường cát trắng. Ở đây mình có 2 loại vani, cái nào cũng được hết, tinh chất vani hoặc là đường vani. Thì Vành Khuyên lấy 1 muỗng cà phê tinh chất vani cho nó thơm, khoảng 7 ml. Sau đó thì mình trộn đều một chiều, trộn cho đến khi nào mình thấy trứng nó tan với đường ra. Đây là bơ không có muối, tức là bơ lạc đó. Trong làm bánh thì mình có thể sử dụng bơ lạc để mình biết được cái lượng muối. Mình làm nó không có bị sai hoặc là không có bị mặn đó. Mình lấy 100 gram. Dạo gần đây ở trên TikTok với lại Instagram, cái bánh này nó nổi lên nhanh chóng luôn. Gần như là ai cũng làm. Ở đây là sữa tươi không đường. Mình chọn cái loại whole milk, tức là sữa béo thì nó là càng ngon. Mình đong 280 ml, tức là 280 gram luôn đó. Sau đó thì mình có thể làm cho nó tan chảy bơ bằng cách cho vô lò vi sóng. Mình bấm 1 phút hoặc là mình chưng cách thủy cũng được. Miễn sao là cho nó tan bơ là được. Lưu ý là bơ tan, sữa không có nóng. Chỉ ấm ấm thôi là được. Đừng có nóng quá. Cái này là lưu ý. Mình chỉ cần quậy thấy bơ nó tan được là được. Bây giờ thì từ từ mình sẽ cho hỗn hợp sữa với bơ vô trong trứng với đường lúc nãy. Và mình cũng trộn một chiều cho đến khi nào nó hòa quyện lại với nhau. Ở đây là bột nếp, mình lấy hiệu nào cũng được. Còn ở đây là bột năng, hiệu nào cũng được luôn. Mình khuyên cân 180 gram bột nếp và 45 gram bột năng. Trong làm bánh thì mình nên sắm cái cân mình làm cho nó chính xác. Xong rồi mình cho bột qua cái rây và từ từ mình rây vô 2-3 lần. Vừa rây vô cái mình vừa trộn gì này cho nó đều. Mình đừng có ập vô một lần thì mình trộn lâu quá thì cái bánh nó sẽ có độ dai nhiều hơn. Đó, mình rây xong cái mình trộn nè, xong mình lại rây, lại trộn. Và trộn một chiều thì nó dễ tan hơn. Thực ra Butter Mochi nó phổ biến nhất là được biết đến là cái món bánh ở Hawaii kết hợp với lại mochi Nhật Bản với bơ, sữa và trứng kiểu phương Tây. Mochi gốc thì đến từ Nhật Bản. Còn ở Hàn Quốc nó cũng có cái loại bánh dẻo tương tự, cho nên khi cái món này viral thì nhiều người thấy nó giống như là cái bánh truyền thống của họ. Vậy là trên mạng xảy ra tranh luận rất là dữ dội. Người thì nói bánh của Nhật Bản, người thì nói bánh của Hàn Quốc và người thì nói bánh của Mỹ. Bây giờ mình sẽ cho vô là 1/3 muỗng cà phê muối, khoảng 2,5 gram. Trộn lại xong rồi mình sẽ đi lấy cái khuôn. Khuôn nào cũng được mà Vành Khuyên thấy cái khuôn muffin là nó phổ biến nhất. Hôm nay mình sẽ làm 12 cái.
Khuôn này 6,5 x 7 cm, chiều cao 3 cho đến 4 cm, tức là con muffin bình thường đó. Bây giờ mình sẽ thoa bơ vô. Bơ mình làm cho mềm mềm, mà xong sau đó mình thoa đều vô, cũng không cần nhiều lắm, vừa là được. Xong rồi mình sẽ lọc cái bột qua cái rây, cho vào trong cái ly như vậy. Cái bánh này mình thấy nhiều bơ, nhưng thực ra khi nướng xong á, nó không có bị béo nhiều, bởi vì khi mình nướng xong là bơ nó chảy ra hết. Do đó cô bác anh chị và các bạn mình đừng có sợ cái bánh nhiều bơ quá hay là bị béo quá. Khi đổ bột vô khuôn thì mình chỉ đổ khoảng 3/4 khuôn, tức khoảng 75% cho đến tối đa là 80%. Nó là như vậy. Cái bánh này nó hay ở chỗ đó là ai cũng làm được và cũng không có cần dụng cụ máy móc gì hết, mình làm nhanh quá chừng luôn đó. Thành thử ra cái thời gian qua cái bánh này nó viral, nó hot trend quá chừng luôn. Ai cũng làm, nhất là các tiệm bánh Hàn Quốc á, người ta bán mà mấy bạn trẻ xếp hàng mua luôn. Mà thực ra nhà mình làm đâu có khó đâu, rất là dễ. Sau khi đổ đầy vô xong vậy thì mình sẽ cho vô lên cái khay đã làm nóng luôn rồi đó, cũng để luôn ở giữa lò. Nướng 180 độ C trong vòng khoảng 30 phút. Lưu ý là mình để chức năng bake, lửa trên lửa dưới cùng lúc. Mình khuyên để gần cho cô bác anh chị và các bạn mình nhìn thấy nè, cái bánh nó nở lên như vậy. Và lúc này mình cũng nên nhìn vô trong cái lò nướng của mình đó, mình thấy nó bắt đầu vàng cái mặt và nó sôi bụp bụp như vậy nè, thì mình chuẩn bị để mình lấy ra mình nướng cái giai đoạn 2. Bây giờ là thơm ngào ngạt cái nhà bếp luôn đó. Rồi lấy ra, cái bánh nó vàng như vậy thôi, bởi vì chút nữa mình còn nướng lại lần 2 đó. Do đó mình đừng có nướng kỹ quá, nướng hơi hơi thôi. Bây giờ mình sẽ ụp nó xuống, tức là mình sẽ để cái mặt dưới lên mình nướng lần 2. Lật lại nè. Đó, bên dưới nó chưa có nâu vàng đâu. Cái bánh này á, thì mình nướng nâu vàng nó mới giòn. Do vậy mà cái lượng bơ lúc nãy mình khuyên nói khi mình nướng nó chảy ra đó, thì nó sẽ giúp cho cái bánh nó giòn đó. Rồi bây giờ thì mình phải nâng lên một tầng, tức là tầng thứ 2 tính từ trên xuống. Và mình nướng cũng vẫn 180 độ C thêm 10 phút nữa, hoặc cho đến khi mình thấy vàng nâu như ý. Cái bước này nó cũng tùy theo lò nữa đó, mình phải canh đến khi vàng nâu. Và thơm quá chừng luôn cô bác anh chị và các bạn ơi. Mở lò ra một cái là tôi nói nó thơm ơi là thơm luôn. Cái bánh nó lên cái màu vàng nâu nè, có một cái nó phồng lên đó, nó vàng như vậy. Nếu mà mình nướng mà ở trên nó đậm màu hơn chút nữa nó cũng ngon nữa, nhưng mà mình khuyên thấy như vậy là vừa rồi. Lấy ra cho mình nhìn thấy nè. Bây giờ mình nhớ để lên cái vỉ đó, chờ cho nó hơi nguội xíu, để là gần mình nhìn thấy cái bánh ngon ghê chưa. Cái màu nâu vàng cánh gián thiệt là đẹp luôn. Mình phải chờ cho nó hơi nguội nguội rồi lúc đó mình mới bẻ được. Để gần cô bác anh chị và các bạn thấy nè. Và mình sẽ nghe cái tiếng giòn của cái vỏ bánh bên ngoài. Rọp luôn á. Và bẻ ra đây, ở bên trong mềm dẻo rất là ngon. Nó giống như là mochi vậy đó, nhưng mà nó thơm hơn nhiều. Và mình để được lâu lắm. Cái bánh này mình nướng xong mình để 2-3 ngày nó vẫn ngoài giòn và trong mềm. Đúng chuẩn mochi nướng luôn. Cô bác anh chị em và các bạn mình thích cái bánh mochi này á, thì mình làm liền đi. Nó quá dễ và quá ngon. Mình khuyên mến chúc cô bác anh chị và các bạn thành công. Nếu mà có thắc mắc á, thì viết lại bình luận hoặc là gửi tin nhắn cho Vành khuyên. Chúc nhà mình có bánh ngon, theo trend thành công. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video lần sau.